đời đi Cuba rất là khó. Mà tưởng đâu đi Cuba rất là đơn giản, ai về đâu. Cũng rất rối luôn, rất là tốn kém. Và lý do tại sao thì bây giờ hãy nghe nha. Thông thả đến thơ thẩn không gì tuyệt bằng một cái chuyến đi đến nước bạn hữu nghị Cuba. Và không phải ai cũng tới được đâu nha. Cuba là một trong số ít các quốc gia xã hội chủ nghĩa theo Mác Lênin còn tồn tại. Gần Mỹ mà không thân Mỹ. Cuba có nhiều thứ độc đáo mà chỉ ở đây mới có thôi. Hola Việt Nam. Hola Việt Nam. Ấn tượng từ con người, văn hóa cho tới lối sống, một quốc gia cưng xỉu luôn. Fajoca ở Cuba. Có thuê bao trực tiếp từ Mỹ tới Cuba không? Xin chào, đây chính là sân bay tại thành phố Mexico City, là thủ đô của đất nước Mexico. Bây giờ thì Fajoca phải quá cảnh ở đây để bay qua Havana, thủ đô của Cuba. Mình bay từ Cancun, quá cảnh ở Mexico City để tới thủ đô Havana. Nếu mà đặt chuyến bay trực tiếp từ Mexico City mà bay qua Havana, thủ đô của Cuba rất là đắt nha, 700 đô. Trong khi nếu mà mình bay quá cảnh từ Cancun tới Mexico City rồi tới Havana thì vé chỉ tầm khoảng 300 đô thôi, tiết kiệm hơn rất là nhiều. Thông thường thì mọi người nghĩ là đi Cuba không có cần visa, tại vì chế độ chính trị của hai nước Việt Nam và Cuba rất là giống nhau, nhưng mà không phải nha. Người Việt mình vẫn phải xin visa, và visa Cuba không phải là một cái visa dán ở trên hộ chiếu mà là một cái giấy phép nhập cảnh như thế này. Mình xin tại Việt Nam, lên đại sứ quán Cuba ở quận Nhất nha, xin rất là dễ, chỉ có 2 ngày thôi là có rồi. Nó và trên tay Fajoca đây đã có 2 tờ vé quá cảnh đây. Một là cái vé từ Cancun đến Mexico, rồi sau đó từ Mexico City sẽ bay tới Havana. Mình thấy thì vé rẻ nhất mà để tới Cuba đó chính là bay từ Miami, Florida của Mỹ, bay sang Cuba vé chỉ tầm 100 đô thôi. Nhưng mà với điều kiện là chỉ bay dưới dạng công tác thôi. Tất cả các hành khách, kể cả người nước ngoài hay là công dân Mỹ, bị cấm bay từ nước Mỹ mà sang Cuba với mục đích là đi du lịch. Khi mình đặt vé của hãng máy bay đó Aeromexico, hay là cái hãng hàng không đó là United Airlines hay là American Airlines, thì khi mà đặt chỗ đi sang Cuba thì người ta sẽ xuất hiện một cái dòng cảnh báo, đó là nếu mà đi sang Cuba với mục đích là du lịch đều bị cấm xuất cảnh hết. Bởi vì Cuba và Mỹ hiện nay có mối quan hệ không được tốt đẹp, và Cuba đang là một cái quốc gia con đang bị cấm vận. Mình cũng thấy nghi nên cũng đã tự đến quầy của hãng hàng không để mà hỏi lại cho chắc. Excuse me, I have a question. Is it possible for tourists fly from Cuba to fly from US to Cuba? Do you have which visa do you have? Yeah, I have visa, but I'm afraid this one, the warning. Can you read this? Yes, you want that one. Do you know about this? These are the only reasons Yeah. to travel to Cuba. If you are in one of these, Yes. you may travel. How about the tourists? It's not allowed. No, here tourists no. Thank you. Đâu được đâu. Không có đi được. Vậy mình đã hỏi chắc chắn với nhân viên của hãng hàng không American Airlines luôn rồi, là cái việc mà nếu mà đi du lịch từ Mỹ, bay từ Miami mà qua Havana, thủ đô của Cuba thì có được hay không, thì nhân viên cũng đã trả lời là không được rồi nhé. Bởi vì mà nếu mà mọi người sau này mà có đặt vé ra sân bay, biết đâu người ta không cho bay luôn đó, mà phải đặt từ Mexico hoặc là những cái nước Nam Mỹ rồi bay vô Cuba thì ok. Còn khi mà mình quay ngược lại từ Cuba bay về Mỹ thì bị bắt vô phỏng vấn quá trời luôn. Bởi vì mọi người phải chuẩn bị tâm thế là phải chuẩn bị sẵn những câu hỏi là cái gì, làm gì ở Cuba, đi mấy ngày, rồi ở đâu, gặp những ai, cái gì, rồi thậm chí là người ta còn hỏi là chủ tên của khách sạn là cái gì nữa, ở khách sạn hay là ở nhà của dân bản xứ, rồi cái gì mày nghĩ về người Cuba như thế nào, mày có thích Cuba hay không, rồi đủ câu hỏi trơn, hỏi đâu gần 5 phút gì đó mới cho đi. Hồi trước thì người Mỹ không bị cấm tới Cuba, nhưng mà ngày nay thì người Mỹ bị chính phủ là hạn chế đi du lịch tới Cuba do tình hình cấm vận. Và nếu người Mỹ nào mà bị phát hiện tới Cuba đi du lịch và chi tiền do cái lệnh cấm vận này thì có thể bị phạt tới 55.000 đô. Bởi vì với quốc tịch Việt Nam, tuy là nước nào mình cũng phải xin visa nhưng mà mình lại có thể tự do đi lại. Trong khi nước Mỹ
Người Mỹ thì họ là bị rất là hạn chế, thậm chí là bị không được nhập cảnh vào Cuba nữa. Rất là ngạc nhiên khi mà trên chuyến bay có rất là nhiều người châu Á, đặc biệt là người Nhật đến du lịch tại Cuba. Ồ, coi nè, sân bay thủ đô đó, thành phố lớn nhất của đất nước mà nè, có mấy chiếc máy bay đậu à. Được có 2-3 chiếc vậy trời. Đến đây xa xa thì có thêm vài chiếc. Trống lỏng luôn, không thấy chiếc nào hạ cánh đáp xuống bay lên chứ. Trống lỏng mà sân bay không có tấp nập như là những sân bay quốc tế khác. Tiền bạc ở Cuba thì như thế nào? Đây chính là tiền peso đang lưu hành ở đất nước Cuba. Tờ 500 peso thì khoảng 3 đô, tức là chỉ có 70.000 thôi. Tờ cao nhất là 1.000 peso là khoảng 6 đô, tức là chỉ khoảng 150.000. Lời khuyên cho mọi người có đi du lịch tới đây là nên đổi tiền ở chợ đen, thì giá cao hơn giá niêm yết là tới gấp rưỡi lận. Ôi, đổi tiền mà phải lén lút như để đi hẹn bồ vậy đó. Ở Cuba thì chỉ xài tiền mặt thôi, do là bị hạn chế thanh toán theo quốc tế. Vì mới xuống sân bay nên mình cũng cần tiền xài đỡ, nên đổi khoảng 100 đô, tỷ giá là 1 đô, ăn được 120 peso. Vừa đổi xong thì có người là báo giá là 1 đô được tới 200 peso, bị hớ ngay từ cái hẹn đầu tiên. Đổi đỡ như đây thôi, khi nào mà vào trung tâm của thành phố thì mình sẽ đổi tiếp. 12.000. Đẹp chưa? 12.000 đúng không? 1.200 chứ sao 12.000, 1.120. 12.000. 12.000. 12.000, đúng rồi nè. Rồi đi. Còn tỷ giá bên này sao anh thấy hình như là có thay đổi phải không? Tỷ giá chuyển đổi ngoại tệ. Tỷ giá theo ngân hàng ấy thì 1 USD thì khoảng 120 peso. Đó là ngân hàng. Còn bên ngoài anh thấy hình như là còn cao hơn nữa. Cao hơn. Bên ngoài thì nó nhảy theo ngày. Hôm nay có thể là 185. Cuba, Ho Chi Minh. Sí, rồi A lot. xe tay cá. 10,000. You are rich. Xe tay cá. Money nhé. Here, check Havana. Là cái ông Check Guyana and Ho Chi Minh. Tờ tiền này tiền cũ rồi đúng không? Old money. Elio. Rồi, tỷ giá mỗi chỗ mỗi khác không? Mil. Tỷ giá chợ đen là giá tốt nhất nha mọi người ơi. Đừng có đổi ở sân bay nha. 3.000. Đổi sân bay quá trời lỗ luôn, đổi đây một đống tiền luôn á. 5.000. Mà tiền của Cuba nè, giống như thời thập niên 90 của Việt Nam vậy đó, in hình đâu có màu đâu. Good price. Good price, ¿qué? Good price. Rồi. 9. Pero. Hồi trước thì Cuba lưu hành song tệ là CBU là đồng nội tệ và đồng chuyển đổi là COC. Cách đây vài năm thì chính phủ đã cải cách tiền tệ, chỉ còn xài đơn vị là COB thôi. Tuy nhiên thì vẫn có nơi chưa chuyển đổi hoàn toàn, rất là dễ gây nhầm lẫn. Bạn nên lưu ý hỏi kỹ nha. Chuyện đặt khách sạn ở đây là một câu chuyện dài. Do là mới xuống sân bay còn lớn ngớ nên mình cũng chưa biết đặt khách sạn như thế nào hết. Do là Cuba bị cấm vận nên những cái trang đặt phòng phổ biến như là Booking hay Agoda đều không có liệt kê những cái khách sạn ở đây để mọi người đặt đâu. Bởi vậy thì mình phải nhờ người giúp đỡ, đó là những cái dịch vụ du lịch như thế này. Đó, dịch vụ lữ hành, mọi người tới đây thì để đặt khách sạn, có thể là thuê xe tại đây nhưng mà phải đặt trước online. Đặt xe là phải thuê trước online nhé, đặt khách sạn thì có thể liên hệ trực tiếp ở đây. Where are you from? Việt Nam. Oh, Vietnam. Ồ, bãi đầu xe toàn là xe cổ không nè. Đi khỏi sân bay. Xe cổ giữ hình ảnh rất là đặc trưng của Cuba. Còn bên này là taxi để đi về khách sạn đây. Ở bên này muốn thuê xe là phải đặt trước 1 tháng mới có nha. Khủng khiếp không? Phải đặt trên mạng rồi tới sân bay nhận. Wow, giống như viện bảo tàng xe cổ vậy đó. Đã ta. Ôi, chạy được luôn kìa. Ở đây chạy xe cổ không ta ơi. Nice. Your name, your name. Name. Aeropuerto, José Martí. José Martí. José Martí. Español. Sí. Cubano. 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 Sí. Ok. Deja que baje. Bye. Gracias. Espera.
Đa phần thì những khách sạn ở Cuba đều do nhà nước vận hành, và nếu muốn tiết kiệm thì hãy ở nhà dân thế này. Chỉ có những cái nhà nào mà được chính phủ cấp phép mới được vận hành và cho khách nước ngoài thuê. Nếu chứa chấp trái phép thì bị bắt, sẽ bị phạt nặng. Cho thuê apartment. Mình thuê cái phòng này là 70 đô, 2 phòng ngủ. Và số điện thoại của chủ nhà là 5401 6708. Ngoài ra thì mình cũng sẽ đợi thêm 2 thông tin của những cái nhà nghỉ gần đó mà mình chụp được, để sau này mọi người có tới Cuba thì có thể sử dụng thông tin để đặt phòng. Hỏi bên đây đi chợ ở đâu chỉ mình luôn. Có bếp nút rồi luôn nè. Two room. You are the owner. Pardon? Owner. What's your name? My name is George. Nice to meet you. Nice to meet you. Welcome to Havana, Cuba. This is the balcony, the yard, the bedrooms, Yeah. all the bedrooms. Okay. Yeah. In the Beautiful. balcony, you see The, the Capitol. yeah, beautiful. Wow. Trời ơi. Thấy nguyên cái thủ đô Havana nè. Cũ kỹ quá đi. Có một cái tháp tòa nhà này cao đang xây bên kia. Từ đây có thể thấy điện Capitol, giống như điện Capitol của Mỹ ha. Tòa nhà quốc hội đó. Ở Cuba này thì không phải nhà nào cũng được cho khách thuê mà phải đăng ký với chính phủ. Và có 2 dạng lưu trú ở Cuba. Một đó là khách sạn, và 2 đó là ở nhà của người dân. Và đây là một trong số những nhà của người dân đây cho người xem. Và nếu mà phía trước có đặt một cái bảng hiệu như thế này nè, mọi người nhớ hình màu xanh giống như có 2 mũi tên chỉ lên chỉ xuống, đó là nhà của người dân có thể ở được, cho thuê, có đăng ký với chính phủ đó. Và chỉ cần gõ cửa và mình vào lấy giá thôi. Một căn như thế này thì tầm 50 đến 70 USD. Những thứ xưa cũ và hoài niệm ở Cuba. Khi mà tới Havana vào ban đêm á, thì mình thấy hơi sợ chút xíu là thứ nhất là tới vào ban đêm đường phố Tố Hù rộng ở đây nè. Thứ hai á, là thấy ít người, mới có 9 giờ tối thôi mà đường xá này Tố Hù vậy nè, không có một chiếc xe trên đường nữa trời. Ngộ á, chưa thấy cái thủ đô mà nào mà vắng lặng như vậy luôn á. Trời ơi, nói thiệt là ai mà lần đầu tiên tới mà đi trong cái thành cảnh như thế này sẽ cảm thấy rất là hoảng hốt, hoảng sợ, giống như là bị thiếu điện gì đó, sao mà nó tối tăm quá trời luôn. Lúc đầu mình tới thì mình cũng thấy rất là ớn cho khi mà đi trong cái cảnh ban đêm mà Tố Hù như thế này, không có đèn đường. Nhưng mà thấy gì chứ cũng rất là an toàn đi trong cảnh ban đêm, nhưng mà không có gì là nguy hiểm hết trơn. Người dân ở đây cũng không có tệ nạn rồi trộm cướp, không có cướp giật cướp bóc, nên rất là an toàn, an ninh nha, thấy gì chứ cũng không sao đâu. Rồi nhà cửa thì xuống cấp cũ kỹ, mình tưởng đâu là mới xảy ra một cái trận thiên tai gì đó không à. Ai về đâu hỏi ra mới biết là do nhà cửa bên này xuống cấp trầm trọng, đã bao nhiêu cả trăm năm rồi, mà chính phủ cũng không có sửa chữa gì luôn, để y thinh vậy. Bởi vì đi trên đường thì mọi người sẽ thấy là những cái đống xà bần á rớt xuống rồi nằm yên ở đó luôn. Rồi có những cái nhà mà xuống cấp sắp đổ sập á, chính phủ phải chống đỡ lên. Cả thủ đô của Cuba thấy bây giờ chắc cũng không còn nhà mới mọc lên đâu. Việc xây dựng cơ sở hạ tầng ở đây xây dựng chắc là rất là đắt tiền. Xe cũng cũ, người cũng cổ, nhà càng cũ hơn. Cái gì ở đây cũng toàn cũ và cổ. Rồi cái tivi quá bự rồi. Giờ người sách đi đâu bây giờ? Do bị hạn chế về thiết bị công nghệ nên người dân Cuba vẫn phải sử dụng những cái tivi tổ chảng thế này. Xem tivi thì chỉ có chương trình truyền hình của nhà nước mà thôi, và vẫn phải xài anten. Lâu lắm rồi thì mình mới thấy lại những cái tivi bự chà bá mà ngày xưa mà nhà mình hay xài. Mỗi lần có hư hỏng gì đó thì phải đem đi sửa để mà tái sử dụng. Cảnh này thì giống ở Việt Nam mình cái đây mấy năm nè.
là vẫn bơm ga và hộp quẹt. Nói chung là ở Cuba này hàng hóa rất là hiếm nên cái gì tái sử dụng được thì càng tốt. Ở Cuba thì cũng không có những cái cửa hàng tiện lợi hiện đại, mà mấy cái tiệm tạp hóa thì cũng rất là ít hàng. Nghe bạn mình người Cuba nói là ở đây ban đêm sợ giật đồ, từ 11 giờ đêm trở đi thì sợ tới mua đồ rồi giật chạy. Bởi vậy mà những cái tiệm tạp hóa sẽ đóng cửa và chỉ bán qua cửa sổ thế này thôi. Thôi qua đây đói thấy bà luôn, không có gì ăn hết trơn. Không phải là không có gì ăn mà là tại không có nhà hàng, không ai nấu cho mình ăn hết trơn. Giờ phải vô chợ tự mua nè, tự mua đồ toàn là rau không mà về luộc ăn chứ giờ sao giờ. Nhà hàng rất là hiếm, chỉ có những cái khu trung tâm, cái du lịch đông mới có nha, còn khu người dân là hầu như là không có ai kinh doanh mua bán gì luôn á. Rồi hả, giờ đói quá mua bịch bắp này ăn luôn nè, bắp rang, bắp nọ rang nổ. Còn đây là một cái khu chợ nha, mọi người thấy chợ ở đây người ta không có cho, gọi là không có cho cái bịch mà ai đi chợ hay là đi gì đó cũng phải mang thêm một cái bịch của riêng mình hết trơn á. Cái bên có một người đứng bán bịch nữa nè, chứ không phải là như bên mình đâu ha, bịch tha hồ. Bịch này là phải mua đó nha. Bịch ở đây, bịch ni lông ở đây cũng là một thứ rất là xa xỉ. Đây là một cái người mà ở bên cạnh cái chỗ chợ nè, ai mà quên đem túi ni lông thì phải qua đây để mà mua túi nha. Bởi vì có những cái nước mà không những thực phẩm, người ta rất là tiết kiệm. Ngay cả túi ni lông người ta cũng phải sử dụng lại nữa, tái sử dụng, chứ không phải như những cái nước mà hoang phí bọc ni lông cứ dục rồi băng bay ra đường rồi gây ô nhiễm. Thực phẩm bên này người ta cũng rất là dắt chiêu, ăn là phải vét cho hết. Người sẽ thấy nhìn xuống ngoài kia là bên biển Havana. Một con đường, đây là có lẽ là một cái thủ đô đầu tiên mà mình thấy ít xe cộ đến như vậy. Không có cảnh kẹt xe, không có những cái cảnh mà người ta bấm điện thoại trên đường, bởi vì xe cộ rất ít. Mà những cái điện thoại di động hay là điện thoại di động thông minh cũng là một thứ xa xỉ. Internet càng xa xỉ hơn. Hola Cuba. Dạ, ngày xưa mình có nhà rồi mình tốn tiền mình đi. Ở bên Cuba muốn coi mấy chương trình đó là không có đài nha, là phải mua những cái USB giống như truyền hình bên mình để cắm vô điện thoại coi vậy đó. Ở đây là những cái chương trình muốn mua nè. Những chương trình mà ai muốn coi phải là đây mua nè. Phim cũng vậy nha, chương trình truyền hình, phim hoạt hình đều cũng vậy. So với mình bao nhiêu năm, nhiều mấy chục năm cháu. Việt Nam Cuba gì nè. Đây là đài truyền hình ở bên Cuba nè. Vẫn là khung hình 43 chứ không phải 16:9 nữa nha. Mà bên đây không có đài cáp đâu nha, vẫn sử dụng anten đó. Này tin tức nói về Việt Nam vậy nè. Xây dựng chủ nghĩa xã hội tại Việt Nam Cuba vậy kìa. Này nhà này cũng giàu lắm mới có tivi màn hình mỏng nè. Này đài truyền hình của Vịnh Caribe nè. Vịnh Caribbean. Tin tức về khu vực này. Bởi vì mạng ở Cuba này vẫn còn rất là giới hạn, chỉ được mở công cộng cách đây có mấy năm thôi, từ năm 2018. Và ngày xưa thì chính phủ trợ cấp cho mỗi nhà, mỗi người bằng một cái gọi là một cái phiếu truy cập internet như thế này, giống như thẻ truy cập mạng gì đó, có tên là Nauta. Một thẻ như vậy thì chỉ được truy cập mạng ở những cái nơi công cộng trong vòng 1 tiếng đồng hồ thôi. Trời ơi, mở ra cho sống nó vô. Trời ơi, ở Cuba này nha, chính phủ cấp cho mỗi người một cái thẻ vậy nè, mà bạn phải mua cái thẻ này để vô wifi nè. Ở trong nhà không có wifi là phải mua cái thẻ này rồi mở cửa thì wifi mới vô được. Mở cửa vô wifi để vô.
Rồi wifi vô ào chưa? Wifi của ào này đó. Rồi rồi mới nhập cái mã đó vô hả? Được có 1 giờ một hả? Một, One hour. I don't know. Yes. Yes. một thẻ vậy được có 1 tiếng đồng hồ truy cập mạng nè. Rồi phải cào ra ha. Cào ra và đăng nhập cái mã đó vô được 1 tiếng đồng hồ. Cuba bị cấm vận thì không thể nào mà kết nối đường truyền từ Mỹ qua bên Cuba được. Nhưng mà Venezuela đã hỗ trợ một cái tuyến đường cáp dưới biển, nên internet của Cuba bây giờ đã cải thiện hơn, và người ta dù là không có wifi ở trong nhà nhưng mà người ta vẫn có thể sử dụng internet bằng điện thoại di động. Rồi bán hàng hả? Đa phần là bán cà chua, ổi, khóm. Còn bên đây bán rau gì nữa đây? Ủa sao giống bán rau á, thơm quá, giống như mấy cái thảo mộc á. Nhìn đường phố bên này rất là cũ kỹ, nhìn làm mình nhớ đến giống như Myanmar vậy đó. Myanmar cũng là một nước bị cấm vận rồi sau đó mới mở cửa gần đây thôi. Còn tại Cuba này thì đã bị cấm vận hơn 60 năm rồi. Đây trên đường phố thì mọi người sẽ thấy rất là nhiều những chiếc xe cũ như thế này. Những đồ ăn thức uống nổi tiếng ở Cuba. Một điều ấn tượng ở đây đó là mình thấy không có nhiều những cái cửa hàng tạp hóa, những cái tiệm nhà hàng để mình có thể ăn uống. Bởi vậy mà khi các bạn thuê phòng ở đây hay là thuê khách sạn thì người ta khuyên mọi người là hãy đặt luôn những cái bữa ăn. Bởi vì ở ngoài đây rất là khó mà để tìm nhà hàng ăn uống, rất là khó khăn nha. Mọi người thấy đâu có hàng quán gì đâu, cửa hàng nhà nào cũng đóng cửa kín mít rồi. Đây là bán siro giống bên mình vậy đó. Nhớ là tuổi thơ ngày xưa gì đó bào nè, để siro lên nè. 30 đồng. 30 peso. Trời ơi, chớ gì lên dữ vậy. Đây là một cửa hàng bán nước mía. Nước mía ở đây rất là ngọt thanh, tự nhiên luôn, không có pha gì hết trơn á, rất là ngọt, ngọt dịu nha, uống rất là đã, thanh mát. Một ly chỉ có tầm 2.000 đồng tiền Việt thôi, 20 peso Cuba. Mía ở Cuba cực kỳ ngọt thanh, rất là ngon, nên cái việc mà thu nhập ngoài tệ từ việc sản xuất đường trước đây là lớn nhất. Tới Cuba thì nhất định mọi người phải đi kiếm nước mía mà uống nha. Nhà thơ Tố Hữu cũng từng khen nước mía qua bài thơ Từ Cuba, em ạ Cuba ngọt liệm đường, mía xanh đồng bãi biết đồi nương, cam ngọt xoài non vàng nông trại, ong lạc đường hoa rộn bốn phương. Mojito là một loại nước uống có cồn, là nước uống truyền thống của người Cuba rất là nổi tiếng. Trước đây thì mọi người nghĩ Mojito là thức uống của Ý hay là Tây Ban Nha, nhưng mà không phải, đó chính là thức uống được người Cuba sáng chế ra. Thông thường thì Mojito cocktail được tạo ra từ 5 thành phần, đó là rượu rum trắng, nước mía, nước cốt chanh, nước soda và bạc hà. Thơ một. Mẹ nước ngọt đã chỉ vô này mới được. Dương. Thơ một. Một tháng kiếm được cỡ 15 đến 20 đô thôi. Mà giờ thèm cái ly cocktail Mojito này quá nên mua tặng cho chú này một ly. Bao nhiêu tiền ạ? 400 peso. Tháng là có 260 peso. Mojito đi. Ủa rẻ, 400 peso là rẻ đó, tầm hơn 2 đô rưỡi. Với lại 10 Ôi không ngờ ở Cuba cũng có một cái khu gọi là khu Trung Hoa như thế này. Chủ yếu là người dân tới đây để mà ăn trải nghiệm văn hóa của người Á Đông thôi. Quán được thiết kế theo kiểu Trung Hoa, có dán lồng đèn này nọ lên. Đây là nhà hàng gần Đại học La Habana nha, Đại học Quốc gia. Mọi người tới đây để đi ăn nha, quán ok, đồ ăn ngon, giá hợp lý. Tầm 120.000 tiền Việt, là 1.000 peso tiền Cuba thôi. Chút nữa quay cái cổng cho mọi người coi nha. Ồ, đồ ăn đây.
Đây là gà, cơm gà nha. Thấy ở Cuba là đồ dễ ăn hơn ở Mexico. Ghé thăm trường đại học danh giá. Sau lưng mình đó chính là trường đại học quốc gia tại thủ đô Havana. Mọi người thấy một cái sảnh và trường đại học rất là đẹp. Tại đây thì mình có hẹn với một bạn là du học sinh từ Việt Nam đạt học bổng để qua đây du học. Chúng ta hãy cùng gặp cô bạn này để xem là cuộc sống ở Havana và những trải nghiệm của cô này tại đất nước Cuba thú vị này như thế nào nhé. Đi. Linh. Linh đúng không em? Chào em. Xin chào. Đây là những người bạn đi chung với anh. Em chào anh. Còn một chị đằng kia nữa. Rất vui được gặp em ở một cái quốc gia xa lạ và xôi xôi thế này. Anh được bên lãnh sự quán giới thiệu á. Dạ vâng, anh Duy ạ. Anh Duy. Sẵn đây thì tham quan trường đại học cho biết luôn. Dạ vâng. Tại vì nghe nói trường đại học này cũng đình đám lắm. Top 300 thế giới anh. Wow, một trong 300 trường đại học lớn nhất thế giới nha chị Trang, nhớ cho con qua đây du học nha. Thấy nhìn phía trước hoành tráng ha. Mình thấy anh vào nhưng mà bảo vệ không cho. Nhưng mà giờ vào được không em? Cứ vào thôi. Qua nói chuyện với bảo vệ tí nên mới cho vô á. Em có 2 bạn người Việt Nam đang ngồi ở đây. Ôi vui vậy. Các bạn muốn học ở đây. Ở đây có bao nhiêu bạn du học sinh Việt Nam vậy? À, đây. Người Việt hả em? Ôi người Việt nhiều thế. Chào em. Đang có xe kìa. Có xe kìa. Quay được không? Cái này đừng quay được không? Không được, nói chuyện đi. Anh đến từ Việt Nam qua chơi. Em cũng nhận được học bổng bên này hả? Wow, giỏi quá ta, ai cũng giỏi. Giới thiệu về du lịch Việt Nam, du lịch Cuba. Xem tình hình Cuba bây giờ thay đổi như thế nào rồi? Càng ngày càng khó khăn hơn. Càng ngày càng tệ đi. Đấy đi hả? Vâng. Đây bây giờ đang ở đây là khoa bên này là khoa luật. Trường đại học rất là đẹp ha. Dạ vâng. Mà hồi xưa để đạt học bổng thì em phải phấn đấu như thế nào? Em phải, thực ra học bổng Cuba cũng không quá khó đâu ạ. Chỉ là mình có Nhưng mà họ có tiêu chuẩn là bao nhiêu người và đối tượng như thế nào không? Có, và mình cũng phải có thành tích gì đấy từ những năm cấp 2 và điểm của học kỳ 1 năm nhất đại học. Nhưng mà anh thấy đa phần du học sinh ở đây là người phía Bắc ha, Hà Nội ha. Thực ra em không phải là người Bắc. Em là người miền Trung nhưng mà em nói giọng Bắc thôi. Khoa luật này thì ngày xưa có là khoa Fidel đã từng học. Ở đây là chắc là du học sinh từ mấy nước Nam Mỹ nhiều hả em? Dạ vâng, Nam Mỹ và châu Phi cũng nhiều. Xin chào các bạn, mà tiếng Tây Ban Nha như thế nào? Hola todos. Mà em có tiếng Tây Ban Nha là cũng giỏi rồi, hầu như là tất cả các nước Nam Mỹ rồi châu Âu cũng nói tiếng Tây Ban Nha mà. Dạ vâng. Ngôn ngữ lớn thứ 3 thế giới đúng không? Dạ. Học ở đây em mà sau một khoảng thời gian sống ở Cuba thì em thấy như thế nào? Thì cũng quen, cũng thấy nó yên bình. Có khó khăn không? Khó khăn thì tất nhiên là có. Có thiếu thốn nhiều không em? Vâng, Cuba thì thiếu thốn là chuyện bình thường mà anh. Nhưng mà ở miết thì cũng quen, cũng thấy. Nhưng mà bên này thì ký túc xá rồi em ở sao? Ký túc xá thì nó không ở ngay trong trường đâu ạ, nó sẽ ở loanh quanh thành phố này. Phía chính phủ Cuba thì người ta sẽ đài thọ cho mình việc học và việc ăn ở. Và mình sang thì không cần phải trả tiền gì hết. Thì cái việc mà chi phí đi lại để qua đây thì sao? Cũng là nhà nước đài thọ. Wow. Rồi em tốt nghiệp xong đi về cũng nhà nước đài thọ luôn? Dạ vâng, nhà nước sẽ đài thọ ở một chiều đi và một chiều đến. Là nhà nước phía Cuba hay là ở bên Đại sứ quán Việt Nam mình? Bên mình ạ, bên gọi là Cục Hợp tác Quốc tế. Wow. Và mà cái số lượng mà du học sinh Việt Nam ở đây là khoảng bao nhiêu? Khoảng gần 100 bạn. 100 bạn? Dạ vâng. Còn người Việt mà định cư bên này em biết có không? Có nhưng mà ít lắm. Tổng cả người Việt định cư cả sinh viên chưa đến 200 người. Rất là ít. Mà đa số là theo diện kết hôn hay là qua đây làm ăn thôi? Người ta làm ăn theo doanh nghiệp hiện tại. Vì nó thiếu xăng ấy, xăng dầu không có, điện cũng thiếu. Nói chung là thiếu tất cả mọi thứ. Cuba bây giờ đang là trong cái giai đoạn khó khăn nhất mà em từng thấy. Nhưng mà tôi thấy anh giờ cũng cải thiện rồi đúng không? Wifi, mạng đều có hết. Thực phẩm anh thấy mọi người cũng mua bình thường rồi. Cũng bình thường vâng. Nhưng mà em nói khó khăn là khó khăn về cái gì? Khó khăn về việc lạm phát. Đúng rồi, giá cả gì cũng cao hết nè. Giá cả nó đặc biệt là xăng dầu, sữa gạo. Sữa thì là sữa gạo thì gần như là không có đấy.
Gạo anh thấy mọi người vẫn phải xếp hàng để lấy Vâng, bên này nó vẫn đang là chế độ bao cấp. Không, rồi cái thẻ internet cũng phải sử dụng này nữa đúng không? Bây giờ bọn em dùng 4G hết rồi. Cái này chắc là thời xưa rồi đúng không? Cái này quê mùa rồi. Còn cái việc là tiền bạc thì hình như là đổi sang tiền mới rồi phải không em? Dạ vâng, ngày xưa nó có 2 đồng, tức là một đồng Đúng rồi. CUC và một đồng CUP. Từ năm 2019 thì nó đã bỏ cái đồng CUC đi rồi. Bây giờ nó chỉ dùng cái đồng quốc nội thôi. Rồi, cảm ơn Linh rất là nhiều. Bây giờ em phải vào học rồi. Đi, cảm ơn em. Ok, cảm ơn anh. Tạm hết phần này, hẹn gặp lại mọi người vào phần tiếp theo với nhiều điều thú vị hơn nữa. Rồi. Bye bye.